Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đẹp đôi thế này, bảo sao fan mê mẩn. Theo dõi đặc công Hoàng Phi Sở Kiều truyện, ngoài cộng đồng yêu thích bộ đôi Nguyệt Tuân, Thần Thánh, đa số người xem vẫn một lòng hướng về cặp Trăng Sao, Vũ Văn Nguyệt và Tinh Nhi. Cả trên màn ảnh lẫn ngoài hậu trường, Tinh Nhi, Triệu Lệ Dĩnh và Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân đều có những khoảnh khắc khiến khán giả chỉ muốn tìm xem liệu hai người họ có gian tình nào hay không. Đáng tiếc rằng, cặp đôi Trăng Sao chỉ giữ đúng quan hệ tỷ đệ, đồng nghiệp bình thường mà thôi. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh là cặp đôi mới được khán giả vô cùng yêu thích. Ngoài hậu trường, hai người cũng thường xuyên đùa giỡn vui vẻ với nhau. Ngoài việc suýt xoa vì độ hợp dơ của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân trong Sở Kiều truyện, khán giả còn hài hước nhận xét rằng hai người quả là một cặp dớp trời sinh. Một người là lò đốt người, còn người kia chưa gì đã khiến 4 nhân vật phải bỏ mạng vì mình. Lâm Canh Tân từng tiễn Nhược Hy ra đi khi góp mặt trong bộ Kinh Tâm. Trước khi góp mặt trong đặc công Hoàng Phi Sở Kiều truyện, Lâm Canh Tân từng có tiền án lò thiêu vô cùng nổi tiếng. Nguyên nhân là vì nam diễn viên sinh năm 1988 từng 2 lần tiễn đưa người tình màn ảnh về miền Cực Lạc bằng phương pháp hỏa thiêu. Lần đầu tiên là trong bộ Kinh Tâm. Khi đó, Lâm Canh Tân vào vai thập tứ A-ca người đàn ông ở bên nữ chính Nhược Hy, Lưu Thi Thi, đến tận giây phút nàng chút hơi thở cuối cùng. Sau đó, thập tứ A-ca đau lòng hỏa thiêu xác người con gái mình yêu trong nước mắt. Sang đến võ thần Triệu Tử Long, anh chàng tiếp tục ra tay thiêu nữ chính. Sang đến võ thần Triệu Tử Long, Lâm Canh Tân đảm nhận vai nam chính Triệu Tử Long. Cứ tưởng lần này anh hùng của chúng ta sẽ được hạnh phúc, ai dè biên kịch lại lần nữa ban cho Lâm Canh Tân kết buồn điển hình. Người con gái Triệu Tử Long yêu hạ hầu khinh y, Yuna, qua đời. Chàng tự tay đặt xác nàng trên giàn thiêu rồi đau lòng tiễn biệt trong màn khói lửa. May mắn là Tinh Nhi chưa dính mồi lửa nào từ Lâm Canh Tân. Cứ thế này thì khi nào anh mới thoát được biệt danh lò thiêu đây các em ơi. Vậy nên nhiều khán giả hy vọng rằng lựa chọn tham gia một tác phẩm nữ chủ như Sở Kiều truyện sẽ giúp Lâm Canh Tân thoát kiếp hóa lò đốt người. Ấy vậy mà ngay tập 2 của bộ phim, anh chàng lại một lần nữa chứng minh biệt danh đó không phải dạng vừa đâu. Tuy nạn nhân lần này của Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân không phải Tinh Nhi, nhưng lại là anh trai của nàng. Nạn mất người yêu thì qua nhưng lại rước thêm họa, bị nữ chính coi như kẻ thù. Em gái tóc xoăn ra đi trước mặt Tinh Nhi trong tập 1 của Sở Kiều truyện. Nhắc đến Tinh Nhi, hẳn người xem cũng phải hết hồn bởi ám khí nặng của cô nàng. Chỉ qua 8 tập phim của Sở Kiều truyện, trước mắt đã có 4 người ra đi vì lý do gián tiếp hay trực tiếp liên quan đến Tinh Nhi. Nhân vật đầu tiên tử nạn là em gái tóc xoăn. Đang mải miết nắm tay tỷ tài giỏi chạy trên trường săn, em gái đã trúng ngay mũi tên của Vũ Văn Hoài vì đứng sau Tinh Nhi. Nạn nhân thứ hai là Ngũ Ca. Vì chuyện liên quan đến Kinh Tiểu Lục, tay chân đắc lực của Vũ Văn Hoài đã khuyên Cẩm Trúc lựa chọn một trong số những thành viên nhà họ Kinh để chết thay cho ả. Xui xẻo thế nào, Cẩm Trúc lại chọn Ngũ Ca chứ không phải cô em tiểu bát xấu tính, bị khán giả ghét cay ghét đắng. Vậy là Ngũ Ca đã hy sinh dưới lưỡi kiếm của Vũ Văn Nguyệt vì bị đổ tội ám sát tổ phụ. Tinh Nhi còn đau đớn chứng kiến cảnh anh trai chết thảm từ đầu đến cuối. Người thứ ba hy sinh vì Tinh Nhi là Đại tỷ Hiệp Tương. Vì không muốn Tống Đại Nương đưa Tiểu Lục, Tinh Nhi đến Cực Lạc Các, Hiệp Tương đã quyết định đi thay muội muội. Giống như Ngũ Ca, cô hết lòng bảo vệ người em gái không cùng dòng máu này. Thế rồi, Hiệp Tương cũng ra đi bởi sự hành hạ từ tổ phụ của Vũ Văn Hoài. Tiện thể, Tống Đại Nương cũng đã nắm tay Hiệp Tương chào khán giả vì Tinh Nhi đã tiễn bà ta về địa ngục nhằm trả thù cho chị gái. Chắc chắn sau này, cặp đôi dớp mà đẹp của chúng ta sẽ còn có nhiều phân cảnh tay đôi mờ ám hơn nữa trên màn ảnh.
2 tập tiếp theo của đặc công Hoàng Phi Sở Kiều truyện sẽ tiếp tục lên sóng vào tối ngày 12 tháng 6 năm 2017 trên đài Hồ Nam. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân chuẩn bị tái hợp trong dự án phim mới sau 4 năm bén duyên với Sở Kiều truyện. Theo thông tin được lan truyền, gần đây, Triệu Lệ Dĩnh đã chính thức ký hợp đồng nhận vai nữ chính trong dự án phim mới chuyển thể từ bộ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của Cửu Lộ Phi Hương. Đáng trông đợi hơn, nam chính lại là Lâm Canh Tân, người từng bén duyên cùng Triệu Lệ Dĩnh cách đây 4 năm trong Sở Kiều truyện. Được biết, Bổn Vương ở đây sau khi được chuyển thể thành phim được đổi tên thành Dữ Phượng Hành. Đây là một trong những dự án cấp S của Tenon, đạo diễn Đặng Khoa. Trước đó vào đầu tháng 2 năm nay, thông tin Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tái hợp trong Dữ Phượng Hành đã bắt đầu được lan truyền trên các diễn đàn mạng. Mặc dù khá trông đợi nhưng cư dân mạng vẫn không quá đặt lòng tin vào thông tin này. Cũng xuất hiện một bộ phận cho rằng Triệu Lệ Dĩnh không còn thích hợp để đóng phim cổ trang nữa, và Lâm Canh Tân cũng không hợp với nhân vật hành chỉ trong nguyên tác. Trở lại với Bổn Vương ở đây, cuốn tiểu thuyết kể về câu chuyện tại thời thượng cổ, thế gian chỉ còn lại thần quân cuối cùng Hành Chỉ. Trong lời đồn, vị thần quân Hành Chỉ này sống một mình suốt mấy chục nghìn năm, vô tình vô dục. Trong đại chiến tiên ma, hắn một mình ngăn cơn sóng dữ, từ đó về sau càng sống khép kín, thần tung khó tìm. Mấy trăm năm trôi qua, thân là nữ vương gia Ngậm Châu sinh ra của ma giới. Vào dịp sinh nhật 1000 tuổi của nàng bị vướng vào cuộc liên hôn chính trị. Trên đường đào hôn, Thẩm Ly bị đờ ánh trở về nguyên hình Phượng Hoàng, trọng thương rơi xuống nhân gian. Trong lúc hôn mê, nàng bị người bán hàng rong coi như một con gà béo, nhổ sạch lông toàn thân, nhốt trong lồng để bán. Thẩm Ly tỉnh lại thấy như vậy thì rất tức giận, nhưng không thể làm được gì. Đang chán nản buồn bã, một nam tử thanh tú mặc áo xanh đi ngang qua, như có điều suy nghĩ nhìn chằm chằm nàng hồi lâu, lập tức cười nói, ta muốn con này. Vận mệnh của hai người vì cuộc mua bán tưởng như bột phát này mà gắn chặt vào nhau. Bạn nghĩ sao nếu Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh và Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân viết tiếp chuyện tình còn dở dang trong Sở Kiều truyện với bản chuyển thể của Bổn Vương ở đây Dữ Phượng Hành? Tin 02, mùa hè năm 2017, màn ảnh Hoa ngữ trao đảo trước sự đổ bộ của tác phẩm truyền hình Đầu voi đuôi chuột, Sở Kiều truyện. Không chỉ có vậy, Triệu Lệ Dĩnh Lâm Canh Tân cũng là một trong những cặp đôi màn ảnh được yêu thích vào thời điểm ấy. Mới đây, Triệu Lệ Dĩnh đã chia sẻ một câu chuyện dở khóc dở cười liên quan đến cảnh hôn mà cô đóng cùng Lâm Canh Tân trong quá trình thực hiện Sở Kiều truyện. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh cùng hợp tác trong bộ phim Sở Kiều truyện. Trong suốt 67 tập phim, Lâm Canh Tân cùng Triệu Lệ Dĩnh có một vài cảnh hôn. Trong đó, phải kể đến màn khóa môi, được khán giả nhận xét là thiếu cảm xúc. Khi ấy, vì muốn giữ Sở Kiều, Triệu Lệ Dĩnh lại bên mình, Vũ Văn Nguyệt, Lâm Canh Tân đã kéo tay nàng lại và đặt lên môi nàng một nụ hôn. Lúc này, Lâm Canh Tân cùng Triệu Lệ Dĩnh mặt kề mặt, nam chính của chúng ta mắt nhắm nghiền, tai đỏ lừng, còn Triệu Lệ Dĩnh lại thể hiện vẻ mặt bình tĩnh có hơi chút vô cảm. Cảnh hôn khiến Triệu Lệ Dĩnh chưa hài lòng, nhưng khi muốn quay lại thì lực bất tòng tâm bởi nam chính đã chạy trốn. Sau khi hoàn thành xong, Triệu Lệ Dĩnh có ngồi xem lại cảnh quay vừa thực hiện và cảm thấy chưa hài lòng. Chính vì thế, cô muốn tìm Lâm Canh Tân để bàn bạc chuyện quay lại phân đoạn này. Triệu Lệ Dĩnh vui vẻ kể, tôi hỏi mọi người cậu ấy, Lâm Canh Tân, đâu rồi? Nhân viên đoàn làm phim bảo, cậu ấy đã chạy thẳng một mạch về xe riêng mất rồi. Ngoài đời, Lâm Canh Tân rất dễ ngượng ngùng. Nói về nhân vật Vũ Văn Nguyệt của Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh cho biết cô thấy nhân vật này là một người đàn ông rất có trách nhiệm. Mặc dù trong lòng chàng luôn dành cho Sở Kiều một tình cảm đặc biệt, thế nhưng lại đành tỏ ra ngoài mặt như không có gì. Khi phải đối diện với lý tưởng và tình yêu, Vũ Văn Nguyệt cuối cùng cũng phải đưa ra lựa chọn cho riêng mình. Bên cạnh đó,
Triệu Lệ Dĩnh còn hài hước chia sẻ về tiêu chuẩn lựa chọn bạn đời của mình. Anh ấy phải là típ người có ý thức trách nhiệm, đặc biệt là phải cao trên 1m80 và đẹp trai. Thời gian qua, có không ít tin đồn liên quan đến dự án truyền hình Sở Kiều Truyện 2. Sau cái kết không rõ ràng và cụt ngủn của Sở Kiều Truyện, khán giả cùng người hâm mộ vẫn hy vọng rằng Sở Kiều và Vũ Văn Nguyệt sẽ được hạnh phúc trọn vẹn như trong nguyên tác. Vai công chúa Nguyên Thuần sẽ không còn do Lý Thấm thể hiện trong Sở Kiều Truyện 2. Một số nguồn tin cho biết, nhiều khả năng Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân cùng Đậu Kiêu sẽ quay trở lại với phần 2. Tuy nhiên vai công chúa Nguyên Thuần sẽ được giao cho Angela Baby thay vì Lý Thấm do nữ diễn viên không sắp xếp được lịch trình. Đối diện với thông tin này, đa phần cư dân mạng đều cảm thấy hoang mang. Còn phía nhà sản xuất cùng Đài Hồ Nam vẫn chưa lên tiếng về việc thực hiện Sở Kiều Truyện 2. Sở Kiều Truyện là bộ phim truyền hình được chuyển thể từ tiểu thuyết của tác giả Tiêu Tương, Đông Nhi. Nội dung tác phẩm xoay quanh cô gái có thân phận bí ẩn Sở Kiều cùng mối quan hệ giữa nàng cùng hai chàng trai là Vũ Văn Nguyệt và Yên Tuân. Sở Kiều Truyện được phát sóng vào ngày 5 tháng 6 năm 2017 và được khán giả Trung Quốc cùng Việt Nam vô cùng yêu thích mặc cho nội dung còn nhiều tranh cãi.